Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Dojin. Killer Quid là một bộ phim kinh dị năm 2008 do Mark John viết kịch bản và đạo diễn, người nổi tiếng với tác phẩm Leprechaun. Bộ phim mang đậm chất kinh dị và hài hước đen tối, tạo nên một trải nghiệm xem phim khá độc đáo, với cốt truyện xoay quanh hai anh em Angela và Norbert cùng với con rối biết nói mang tên Dummy. Phim có sự tham gia của các diễn viên Paydin Lopachin, Rocky Marquez, Katie Chonaker, Brian Grau và Brookway. Và sau đây là nội dung cốt truyện của bộ phim. Bộ phim bắt đầu với việc giới thiệu gia đình của Angela và Norbert. Mẹ của họ là một nghệ sĩ múa rối đã qua đời do sốc ma túy, để lại hai chị em côi cút. Angela là một cô gái nổi loạn và thông minh, trong khi Norbert bị câm và chỉ có thể giao tiếp thông qua con rối Dummy. Sau khi mẹ qua đời, hai anh em và con rối Dummy quyết định bỏ trốn khỏi nhà. Họ bắt đầu một hành trình đầy bạo lực và kỳ quái để tìm kiếm một cuộc sống mới. Angela muốn thoát khỏi cuộc sống nghèo khó, và Norbert thì hoàn toàn phụ thuộc vào Dummy để giao tiếp và bày tỏ cảm xúc. Trong suốt hành trình, nhóm ba người thực hiện nhiều vụ giết người đẫm máu. Angela là người lãnh đạo, sử dụng sự quyến rũ và mưu mẹo để dụ dỗ và giết hại các nạn nhân. Norbert tham gia với sự hỗ trợ của Dummy. Con rối có khả năng điều khiển và thực hiện những hành động bạo lực tàn bạo. Trên đường đi, họ gặp nhiều nhân vật kỳ lạ và tình huống đầy nguy hiểm. Một trong những cuộc gặp gỡ đáng chú ý là với một người đàn ông giàu có, người mà Angela và Norbert đã giết hại để cướp tài sản. Ngoài ra, họ còn bắt cóc cô gái tên Robin Patterson nhằm ép cô sinh con cho Norbert. Đêm đó, Angela, Norbert, Dummy và Robin đi vào rừng. Angela nói rằng Norbert nên cưỡng hiếp Robin và khiến cô ấy có thai. Trước khi Norbert kịp làm như vậy, Robin đã cầm dao đâm Dummy. Khi đang cố gắng trốn thoát, Robin đã bị Angela đánh gục. Angela tiết lộ rằng cô ấy đã đóng vai ba người và cô ấy đang lồng tiếng cho Dummy. Quá tức giận, Norbert định giết Angela, nhưng Angela đã đẩy Norbert vào dây cáp và bị điện giật chết. Robin chạy thoát, tìm thấy sự giúp đỡ và chỉ cho cảnh sát nơi cô bị tấn công. Cuộc rượt đuổi trở nên căng thẳng khi cảnh sát dần dần tiến gần hơn đến việc bắt giữ họ. Khi họ đến nơi, Dummy và Angela đã bỏ đi, để lại xác của Norbert nằm đó. Dummy tiết lộ rằng Angela bị trầm cảm và không bao giờ trở thành ngôi sao ở Vegas. Angela phát hiện ra rằng mình đang mang thai đứa con của Norbert. Ngay từ đầu, cô đã sinh đứa bé trong khách sạn và chết sau đó. Hình nộm vẫn còn sống, bế cậu bé như một người cha kiêu hãnh. Killer Quid 2008 có kịch bản đơn giản nhưng đầy sự kinh dị và hài hước đen tối. Cốt truyện dễ hiểu nhưng vẫn có những khoảnh khắc bất ngờ và rùng rợn. Hiệu ứng hình ảnh và âm thanh trong phim được sử dụng một cách hợp lý để tạo ra không khí kinh dị và căng thẳng. Những cảnh bạo lực và máu me được xử lý một cách chân thực, tạo nên sự rùng rợn cho người xem. Yếu tố loạn luân trong Killer Quid 2008 là một phần quan trọng tạo nên sự bất thường và bệnh hoạn của câu chuyện. Angela và Norbert là hai anh em ruột, nhưng mối quan hệ của họ vượt ra khỏi những gì được coi là bình thường trong một gia đình. Angela với tính cách nổi loạn và thù địch, có một sự kiểm soát mạnh mẽ đối với Norbert. Norbert bị câm và phụ thuộc vào Dummy, hoàn toàn dưới sự ảnh hưởng của chị gái mình. Angela không chỉ là chị gái, mà còn đóng vai trò như một người bảo hộ và điều khiển Norbert. Sự phụ thuộc của Norbert vào Angela và con rối Dummy tạo nên một mối quan hệ không bình thường và có phần bệnh hoạn. Angela lợi dụng sự phụ thuộc này để thực hiện các hành vi tội ác, đồng thời cũng thể hiện một mối quan hệ loạn luân tiềm ẩn giữa hai anh em. Trong một số cảnh, yếu tố loạn luân được thể hiện một cách rõ ràng và gây sốc. Angela không ngần ngại sử dụng sự quyến rũ của mình để kiểm soát Norbert, và ngược lại, Norbert tỏ ra hoàn toàn bị cuốn hút và phụ thuộc vào chị gái. Mặc dù không có nhiều cảnh tình dục rõ ràng, sự ám chỉ và hành vi của họ gợi lên cảm giác về một mối quan hệ loạn luân. Yếu tố loạn luân không chỉ là một phần của cốt truyện, mà còn ảnh hưởng sâu sắc đến tâm lý và hành vi của các nhân vật. Angela, với sự kiểm soát và lợi dụng của em trai mình, thể hiện sự thù địch và rối loạn tâm lý. Norbert, với sự phụ thuộc và sự thiếu tự chủ, bị đẩy vào những hành động bạo lực và tàn ác dưới sự chỉ đạo của chị gái. Chủ đề loạn luân chắc chắn sẽ gây ra nhiều phản ứng trái chiều từ khán giả. Một số người có thể thấy nó là một yếu tố gây sốc và khó chịu,
trong khi những người khác có thể thấy đây là một phần của câu chuyện độc đáo và táo bạo. Yếu tố này làm tăng thêm sự căng thẳng và bệnh hoạn của bộ phim, đồng thời đặt ra câu hỏi về giới hạn và đạo đức trong mối quan hệ gia đình. Mark Jones sử dụng yếu tố loạn luân như một công cụ để khám phá và thể hiện sự suy đồi và rối loạn trong tâm lý nhân vật. Nó không chỉ là một yếu tố gây sốc, mà còn góp phần làm nổi bật chủ đề chính của bộ phim về sự mất kiểm soát và sự tàn ác. Diễn xuất của các diễn viên trong Trailer Quid 2008 góp phần quan trọng vào việc tạo nên bầu không khí bệnh hoạn và căng thẳng của bộ phim. Paydin Lopachin vào vai Angela, một cô gái nổi loạn, tàn ác và đầy mưu mô. Lopachin đã thể hiện rất tốt sự phức tạp và bệnh hoạn của nhân vật này. Angela không chỉ là một người lãnh đạo mà còn là người điều khiển mọi hành động của Norbert và Dummy. Sự lạnh lùng, quyến rũ và tàn nhẫn của Angela được Lopachin khắc họa một cách chân thực và ấn tượng. Lopachin đã thành công trong việc truyền tải sự phát triển cảm xúc của Angela qua từng cảnh phim, từ sự thù địch đối với thế giới đến việc tận dụng sự quyến rũ của mình để kiểm soát người khác. Diễn xuất của cô mang đến chiều sâu và sự chân thực cho nhân vật. Rocky Marquez vào vai Norbert, một chàng trai câm và hoàn toàn phụ thuộc vào chị gái và con rối Dummy để giao tiếp và bày tỏ cảm xúc. Marquez đã thể hiện sự yếu đuối và phụ thuộc của Norbert một cách chân thật. Diễn xuất của anh mang lại cảm giác Norbert là một nạn nhân bị điều khiển và không có khả năng tự quyết định. Do nhân vật Norbert không nói được, Marquez phải dựa vào biểu cảm khuôn mặt và ngôn ngữ cơ thể để truyền tải cảm xúc. Anh đã làm rất tốt trong việc thể hiện sự sợ hãi, bối rối và đôi khi là sự cam chịu của Norbert trước những hành động tàn bạo của Angela và Dummy. Brian Clough lồng tiếng cho con rối Dummy, một nhân vật có khả năng điều khiển và thực hiện những hành động bạo lực và tàn ác. Giọng nói của Clough mang đến một sự sống động và ác độc cho Dummy, làm cho con rối trở nên đáng sợ và ấn tượng. Sự kết hợp giữa Norbert, Dummy được thể hiện một cách hài hòa. Giọng nói và hành động của Dummy do Clough đảm nhận tạo ra một sự đối lập hoàn toàn với sự yếu đuối của Norbert, làm nổi bật thêm sự phụ thuộc và mối quan hệ bệnh hoạn giữa hai nhân vật. Các diễn viên phụ trong phim đã làm tốt vai trò của mình, góp phần làm nổi bật sự kỳ quái và bệnh hoạn của câu chuyện. Mỗi nhân vật phụ, từ những nạn nhân của Angela và Norbert đến những người họ gặp trên đường, đều được khắc họa một cách đặc trưng, tăng thêm chiều sâu và sự phức tạp cho câu chuyện. Sự xuất hiện của các nhân vật phụ giúp tạo nên một bầu không khí căng thẳng và đầy dẫy nguy hiểm, làm tăng thêm tính hấp dẫn và kịch tính của bộ phim. Trailer Quid 2008 với phong cách hài hước và đen tối mang đến một trải nghiệm xem phim khác lạ. Mặc dù có những yếu tố về nội dung và phát triển nhân vật, nhưng với sự kết hợp yếu tố kinh dị và hài hước, bộ phim vẫn đáng xem đối với những ai yêu thích thể loại này. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.